Bếp nhà cô Mỹ xin chào các bạn. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn cho chúng ta làm một loại bánh lạnh có nguồn gốc xuất xứ từ nước Ý. Đó là bánh tiramisu. Nào bây giờ cô mời các bạn cùng theo dõi nha. Để làm bánh tiramisu, chúng ta cần có những nguyên liệu sau. Một số bánh ladyfinger ở dạng tròn, các bạn có thể xem lại video số 44 để biết được cách làm bánh ladyfinger. 3 quả trứng gà, 110g đường cát trắng, 13g gelatin bột, 1 gói cà phê đen hòa tan, một ít bột cacao, 100g nước, 250g mascarpone, 250g whipping cream, 75g rượu bay lay để tạo hương thơm cho bánh. Đầu tiên cô sẽ hướng dẫn các bạn nấu coffee syrup. 100g nước chúng ta sẽ cho vào nồi, kèm với lại 10g đường cát. Tiếp theo các bạn cho 5g bột cacao vào nấu chung. Lúc này các bạn sẽ cho 1 gói cà phê đen hòa tan vào trong hỗn hợp. Đun ở lửa nhỏ cho đến khi hỗn hợp sôi và tan đường thì chúng ta sẽ mang xuống, đổ ra chén và để nguội. Bước kế tiếp cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm mousse tiramisu. 3 quả trứng gà chúng ta sẽ tách lòng trắng để riêng và lòng đỏ để riêng. Lượng đường trong bánh tiramisu là 110g. 110g đường cát này cô sẽ cho 2 muỗng canh vào trong 3 lòng đỏ trứng, đánh tan trên nước nóng để khử trùng trứng. Các bạn sẽ cho lòng đỏ trứng và đường đánh tan đều liên tục, nhẹ tay, trên lượng nước đã được đun nóng ở nhiệt độ từ 80 đến 85 độ. Với thao tác đánh đều, nhanh, liên tục thì trứng sẽ nóng dần lên và đạt được ở nhiệt độ nóng là khoảng 60 độ thì chúng ta dừng lại. Lúc này các bạn thấy trứng sẽ nhạt màu và hơi sánh lại. Kiểm tra trứng bằng cách dùng cây vét nhúng vào trong hỗn hợp trứng và lấy tay vạch một đường nếu hai mép trứng không chạm vào nhau là đạt yêu cầu. Thành phần nguyên liệu trong bánh tiramisu cần có 250g mascarpone. Đây là một loại phô mai có nguồn gốc xuất xứ từ Ý, được dùng làm bánh tiramisu. Lòng đỏ trứng và đường sau khi đánh cách thủy chúng ta sẽ cho vào trong mascarpone và sẽ đánh đều cho hỗn hợp thật là mịn và hòa quyện. Kế tiếp cô sẽ dùng 13g gelatin bột cho vào chén và kèm với lại 65g nước để ngâm gelatin mềm. Các bạn dùng muỗng đảo đều, khi cho nước xuống chúng ta đảo nhanh để gelatin không gión cục. Sau khi ngâm khoảng 10 cho đến 15 phút, gelatin đã nở. Cô sẽ đặt gelatin vô trong chảo được đun nóng ở nhiệt độ khoảng 85 độ. Dùng muỗng quấy đều để gelatin tan đều. Các bạn thấy gelatin tan và không còn những cái hạt li ti bên trong. Cho gelatin đun nóng vào trong mascarpone và lòng đỏ trứng đã được trộn trước đó. Dùng phối lòng đánh đều cho hỗn hợp thật hòa quyện. Và kế tiếp chúng ta sẽ khử trùng lòng trắng trứng. 3 lòng trắng trứng sẽ được cho chung với lượng đường còn lại
Dùng phới lòng đánh cho tan đều. Sau đó đặt thau lòng trắng trứng với đường vào trong nước nóng. Lúc này nước nóng vẫn giữ ở nhiệt độ từ 80 đến 85 độ. Các bạn dùng phới lòng đánh nhanh, đều tay cho lòng trắng trứng và đường nóng lên. Để khử trùng trứng thì lượng đường và lòng trắng trứng này phải được nóng lên ở nhiệt độ khoảng 60 độ. Đây là nhiệt độ thích hợp để chúng ta có thể dùng trực tiếp, không sợ nhiễm khuẩn nha các bạn. Mang xuống, dùng máy đánh bông lòng trắng trứng với đường ở trạng thái chớp mềm mịn. Các bạn lưu ý chúng ta không nên đánh lòng trắng trứng quá bông cứng, bởi vì khi trộn lòng trắng trứng này vào trong hỗn hợp, nếu lòng trắng trứng đánh quá bông, hỗn hợp sẽ không mịn. Rượu Bailey sẽ được cân ở trọng lượng là 75g. Tiramisu có thể kết hợp với nhiều loại rượu như rượu Bailey, rượu Amaretto, rượu khe lúa vân vân. Sau khi cân rượu xong, chúng ta sẽ cho rượu vào trong hỗn hợp mascarpone trộn đều. Và kế tiếp các bạn sẽ cho lòng trắng trứng đã được khử trùng và đánh bông vào trộn đều. Thao tác trộn nhẹ nhàng sao cho hỗn hợp thật là hòa quyện và mịn nha các bạn. Bước kế tiếp, chúng ta sẽ cân 250g kem sữa béo. Và dùng máy đánh bông whipping cream cho đến khi whipping cream đặc sệt thì chúng ta sẽ dừng lại. Không nên đánh whipping cream quá đặc, bởi vì sau đó khi trộn vào hỗn hợp, whipping cream sẽ có khả năng tách giữa rất nhanh. Chính vì vậy mà chúng ta chỉ dừng lại ở trạng thái là đánh bông whipping cream lúc nó vừa đặc sệt mà thôi. Sau khi đánh whipping cream đạt yêu cầu, các bạn sẽ cho whipping cream vào trong thau hỗn hợp ban đầu mà chúng ta đã làm trước đó. Dùng máy trộn đều. Các bạn có thể dùng phới lòng trộn tay cũng được. Tuy nhiên, dùng máy thì hỗn hợp sẽ đẹp hơn và chúng ta trộn sẽ đều hơn. Lưu ý, máy chỉ hỗ trợ chúng ta trong quá trình trộn, cho nên các bạn không nên dùng máy đánh quá lâu, hỗn hợp sẽ có thể bị tách giữa. Dùng phới lòng kiểm tra lại, trộn nhẹ cho hỗn hợp thật là mịn, hòa quyện. Như vậy là chúng ta đã làm xong cái phần mousse tiramisu. Các bạn sẽ thấy rằng hỗn hợp rất là mịn.
Và sau cùng là chúng ta sẽ cho bánh Ladyfinger được nhúng vào trong syrup coffee và đặt vào ly. Sau đó cho mousse tiramisu lên trên. Đặt thêm một lớp Ladyfinger đã được nhúng syrup coffee vào chính giữa ly. Và chúng ta lại cho thêm một phần mousse tiramisu lên trên bánh Ladyfinger. Tùy theo sở thích của mỗi người, chúng ta có thể cho bánh Ladyfinger thành nhiều lớp, hoặc là cho 2 lớp hay là 3 lớp nha, tùy theo sở thích của mỗi người và dựa vào kích cỡ của khuôn hay là của ly nha các bạn. Dùng tay vỗ nhẹ để trên bề mặt mousse sẽ bằng phẳng và bóng mịn. Cứ như thế chúng ta sẽ tiếp tục cho mousse tiramisu vào trong những chiếc ly nhỏ, được đặt bánh Ladyfinger xen giữa vào trong những lớp mousse. Sau khi cho mousse vào ly xong, chúng ta sẽ để những ly mousse vào trong tủ lạnh. Khoảng 15 phút sau bánh sẽ đông lại là chúng ta có thể dùng được. Mousse tiramisu đã đông, cô mang ra và cho một ít bột cacao lên trên mặt bánh. Sau đó dùng tay lắc nhẹ để bột cacao được trải đều trên mặt. Bánh tiramisu của chúng ta đã được làm xong. Cô mời các bạn cùng thưởng thức. Bếp nhà cô Mỹ cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Mến chào các bạn. Bye bye.